Xin chào các bạn, mình là Hằng. Welcome to Speak Việt. Bạn có biết không, người Việt đã nói tiếng Việt hàng nghìn năm rồi, nhưng chữ viết mà bạn đang học hôm nay, hệ thống chữ cái A, B, C quen thuộc lại trẻ hơn rất là nhiều. Câu chuyện đằng sau nó thú vị đến mức nhiều người Việt cũng không biết hết. Và bạn, người đang học tiếng Việt sắp được nghe câu chuyện đó. Tiếng Việt là một ngôn ngữ rất cổ. Các nhà ngôn ngữ học cho rằng tiếng nói của người Việt đã hình thành từ hàng nghìn năm trước, nhưng suốt hơn 1.000 năm bị phong kiến phương Bắc đô hộ. Khoảng từ những năm 111 trước công nguyên đến năm 938, người Việt chủ yếu dùng chữ Hán, sau này có thêm chữ Nôm, một hệ thống chữ dựa trên chữ Hán để ghi âm tiếng Việt. Nhưng học những chữ này không hề dễ, chỉ những gia đình khá giả, con quan, con nhà nho mới có điều kiện đi học. Phần lớn dân chúng như nông dân, người lao động đều mù chữ. Câu chuyện thú vị nhất bắt đầu vào đầu thế kỷ 17, sớm hơn nhiều so với thời Pháp thuộc. Lúc đó, các giáo sĩ Công giáo châu Âu đến Việt Nam truyền đạo và để giao tiếp với người dân, họ bắt đầu ghi lại âm tiếng Việt bằng chữ cái Latin. Người đi tiên phong đầu tiên là linh mục Bồ Đào Nha, tên Francisco de Pina. Ông được xem là người châu Âu đầu tiên nói thạo tiếng Việt và từ những năm 1622 đã xây dựng những nền tảng đầu tiên cho cách ghi âm này. Người thừa kế và hệ thống hóa toàn bộ công trình đó thành hình dạng gần với chữ quốc ngữ ngày nay là giáo sĩ Alexandre de Rose. Ông sinh ra ở Pháp, không phải Bồ Đào Nha, nhưng làm việc dưới sự bảo trợ của Bồ Đào Nha thời bấy giờ. Năm 1651, tại Roma, ông xuất bản cuốn từ điển Việt Bồ Đào Nha Latin nổi tiếng, đặt nền móng chính thức cho chữ quốc ngữ mà chúng ta dùng ngày nay. Nhưng chữ quốc ngữ chỉ thực sự trở thành chữ viết của toàn dân Việt Nam sau năm 1945. Sau khi Việt Nam tuyên bố độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh xem nạn mù chữ là một trong ba giặc cần diệt cùng với giặc đói và giặc ngoại xâm. Chỉ trong một ngày sau đó, Bác Hồ đã đề nghị mở chiến dịch chống nạn mù chữ. Và chúng ta có ngày 8 tháng 9 năm 1945, chính phủ ban sắc lệnh thành lập Nha Bình Dân học vụ. Từ đó, một phong trào học chữ chưa từng có trong lịch sử Việt Nam bắt đầu. Người già, trẻ nhỏ, nông dân, công nhân, ai cũng được khuyến khích đi học. Ban ngày họ vẫn lao động, sinh hoạt bình thường. Ban đêm, dưới ánh đèn dầu, họ đến lớp học vỡ lòng. Ngay cả trong những năm kháng chiến, chiến tranh gian khổ nhất, chỉ trong vòng một năm sau, hơn 2,5 triệu người Việt đã biết đọc biết viết. Các bạn biết không, ông bà ngoại và ông bà nội mình đã từng kể trong thời gian bình dân học vụ này, khi các bạn đến cổng chợ, các bạn phải đọc được một dòng chữ viết trên đó. Nếu đọc được thì các bạn mới được vào chợ, còn không thì mời các bạn về nhà. Vì sao chữ Việt lại quen mà lạ với bạn? Và đây là lý do câu chuyện này quan trọng với bạn, người đang chuẩn bị hoặc đang học tiếng Việt. Vì chữ quốc ngữ dùng chung bảng chữ cái Latin giống với tiếng Pháp, tiếng Anh, tiếng Tây Ban Nha. Có chữ ABC giống hệt như những gì các bạn đã biết. Các bạn sẽ không phải học một hệ thống chữ viết hoàn toàn xa lạ như chữ Hán hay chữ Nhật. Nhưng có hai điều khác biệt lớn đang chờ bạn khám phá. Thứ nhất, tiếng Việt có 6 thanh điệu, 6 dấu giọng khác nhau có thể biến một từ thành một nghĩa hoàn toàn khác. Thứ hai, trật tự câu và ngữ pháp tiếng Việt rất linh hoạt, không quá lệ thuộc vào những quy tắc ngữ pháp cứng nhắc như trong tiếng Anh, mà thay đổi linh hoạt theo sắc thái, ý muốn truyền đạt qua cách thêm bớt từ, đảo vị trí hay chỉ đơn giản là đổi giọng điệu. Từ vựng tiếng Việt cũng vô cùng phong phú với từ láy, từ tượng thanh, từ tượng hình. Những thứ sẽ khiến việc học tiếng Việt vừa thử thách vừa đầy bất ngờ thú vị. Chữ viết bạn sắp học chỉ mới khoảng 400 năm tuổi, còn rất trẻ so với hàng nghìn năm tiếng nói của người Việt. Nhưng chính vì vậy mà nó vừa gần gũi, vừa đầy bí ẩn để khám phá. Vậy hãy cùng Hằng bắt đầu hành trình đó nhé!
Let's start that journey together.